bài thơ hai chữ nước nhà của trần tuấn khải chốn ai bắc mây sâu ảm đạm cõi trời nam gió thảm điều hiu bốn bề hồ thét chim kêu đoái nóng phong cảnh như khêu bất bình hạt máu nóng thấm quanh hồn nước chút thân tàn lần bước dặm khơi chống con tầm tã châu rơi con ơi con nhớ lấy lời cha khuyên giống hồng lạc hoàng thiên đã định mấy ngàn năm suy thịnh đổi thay trời nam riêng một cõi này anh hùng hiệp nữ xưa nay kém gì than vận nước gặp khi biến đổi để quân minh thừa hội xâm lăng bốn phương khói lửa bừng bừng giết bao thảm họa xương rừng máu sông Nơi đô thị thành tung quách vỡ, Chốn nhân gian bỏ vợ lìa con, làm cho siêu tán hao mòn, lạ gì khác sống, dễ còn thương đâu. Thảm bóng quốc kể sao cho xiết, trông cơ đồ nhường xẻ tâm can, ngậm ngùi khóc đất rời than, thương tâm nòi giống lầm than nỗi này. Khói nùng lĩnh như xây khối uất Sóng Long Giang nhường vật cơn sầu Con ơi càng nói càng đau Lấy ai tế độ đàn sau đó mà Cha xót phận tuổi già sức yếu Lỡ xa cơ đành chịu bó tay Thân lươn, bao quản vũng lầy Giáng sơn gánh vác Sau này cậy con